Chào các bạn, mình là Series 499. Hôm nay mình sẽ mở hộp một em cực ngầu. Vâng, đó là Metamoon Respawn X1 Half Low. Mặc dù tên là Half Low, nhưng bản MB này vẫn có nguyên bộ Full Low đi kèm. Dĩ nhiên, với cái giá phải trả là 44.000 Yên. MB Respawn X1 Half Low được ra mắt vào tháng 6 năm 2025 nhằm kỷ niệm 30 năm series Mobius Respawn Gundam. Đây là hàng B Bandai dành cho những bạn chưa biết hay mới bắt đầu tìm hiểu về MB thì B Bandai có hộp cắt tông, hàng đại trà thì không có. Ngoài ra còn một cách để nhận biết nữa là ta lên trang tamashyweb.com rồi gõ từ khóa Major View. Những con nào có dấu gạch ngang phía trước là hàng đại trà. Respawn có rất nhiều biến thể như X0 Full Low, X1 Full Low, X1 Backward, X2, X3. Nếu các bạn thích em nào thì hãy để lại bình luận nhé, mình sẽ làm review về em đó. Bên trong hộp ta sẽ có cuốn sách hướng dẫn và các vi nhựa được các phụ kiện cũng như bay và hộp mút. Cái bìa kiến trên bay là mình làm mình nghĩ các bạn cũng nên làm theo như mình đi, vì chống chày rất là hiệu quả. Một phần nữa, nếu các bạn có bán lại thì sẽ không bị ép giá. Ren Marker, vũ khí mang tính biểu tượng của dòng Respawn. Đây là dạng viên nhỏ, vừa phòng thủ vừa tấn công. Tiếp theo, máy bay có thể bung và gập lại theo 4 hướng. Phần đầu máy bay, ta có thể gập lại ra sau. Beam saber kết hợp với lại máy bay chiến đấu. Tới đoạn này, các bạn hãy cẩn thận, từ từ nhét vào. Về biên độ, đầu là copy nên ta vô tư gập về trước, ngửa ra sau, xoay trái, xoay phải. Đến lúc cho em nó đi phẫu thuật thẩm mỹ, chỉ cần nhẹ nhàng nhấc phần đầu này lên và đặt phần đầu phụ vào khớp nối. Nhớ nhẹ tay nhé các bạn, không thì gãy cổ em nó. Ngực và eo có khớp gập nhẹ, cho phép nghiêng về trước, ngã về sau và sang hai bên khoảng 30 độ. Biên độ vai xoay tròn vẹn. Giáp vai có thể bung ra trước, đằng sau có thể bung ra nhưng mà rất hạn chế. Cánh tay có hai khớp xoay, hoạt động rất mượt. Khuỷu tay gập được khoảng 130 độ. Giáp tay có thể đưa về trước, ra sau, cũng là nơi để gắn cái bắt hiệu ứng này, và cả khiên lá chắn. Cái bát này là cái gì mình cũng không rõ nữa các bạn, nhưng mà mình có tìm hiểu trên sách hướng dẫn thì dịch ra là hộp sọ. Đeo cái vũ khí này vô nhìn rất giống vỏ bò ngựa, các bạn thấy giống mình không? Điểm 2, khớp nối của vé trước và sau được gắn bằng bản lề nhỏ, cho phép nâng lên hạ xuống một góc khoảng 45 độ. Bát vé trước có thể tháo rời ra. Ở các dòng Respawn, Bandai thiết kế khe gắn trực tiếp ngay trên váy trước, vừa tăng tính thẩm mỹ, vừa tái hiện đúng hình ảnh trong truyện. Còn đây là váy trước khi trở thành món vũ khí độc lập. Tóm lại, váy trước không chỉ giữ vai trò bảo vệ khớp hông mà còn là nơi gắn vũ khí cực kỳ tiện lợi, vừa đẹp mắt, vừa thực dụng, lại nâng cao giá trị bao và trưng bày cho Respawn X1 Half Low. Giáp hông là nơi để súng và kiếm. Phần chân, đây mới là điểm ấn tượng. Khớp hông mở rộng tốt, nhờ vậy chân đá ra trước gần 90 độ. Gập ra sau. Wow, ấn tượng chưa? Cán dao được giấu ở bắp chân. Lấy mũi dao gắn vào, thế là ta đã có một cây dao hoàn chỉnh. Mũi dao được gắn ở bàn chân. Cổ chân sử dụng khớp cầu kết hợp với trục trượt, cho phép nghiêng sang hai bên rộng, gập trước và sau đều được.
Còn một chỗ nữa, phần cánh tay, Bandai đã khéo léo thiết kế thêm cơ chế nối khớp vai. Bạn có thể kéo toàn bộ khớp vai ra ngoài hoặc đẩy về phía trước. Giờ đến kho vũ khí của Respawn X1 Haplo. Vũ khí đầu tiên, súng trường năng lượng, nhỏ, gọn, có thể cầm tay và có thể kết hợp với cán kiếm. Vũ khí quen thuộc, Beam Saber, được sử dụng trong chiến đấu gần, là một loại vũ khí ánh sáng thường dùng để chém hoặc tấn công kẻ thù. Vũ khí tiếp theo, Beam Saber Blade, cũng y như là Beam Saber. Đây cũng là vũ khí cận chiến. Đây chính là Beam Jammer, vũ khí thương hiệu của Respawn Gundam X1 Haplo. Nói đơn giản thì nó là một thanh kiếm khổng lồ. Bình thường kiếm đã ngầu rồi, nhưng khi kết hợp với bộ effect, quá xuất sắc, quá hoành tráng các bạn. Cái này không chém thôi chứ chém chắc sáng được cả màn hình luôn. Chắc đây là cái cây vũ khí mà dài nhất cho đến thời điểm hiện tại của dòng Gundam. Bộ giáp full low có nhiều mảnh giáp riêng lẻ, được kết nối bằng hệ thống bản lề, cho phép mở ra hoặc khép lại linh hoạt. Về cơ bản, bộ giáp con Haplo này nó không có quá nhiều khác biệt so với bộ giáp của con full low. Tuy nhiên, điểm khác biệt nhiều nhất là màu sắc. Con full low thì màu đen nhám, còn con Haplo này thì nó là màu xanh dương, ánh tím. Khi gắn bộ H này, các bạn lấy một tay giữ phần giáp vai, tay còn lại các bạn lấy phần khớp của phần áo giáp, ấn xuống phần hõm của phần giáp vai. Đến khi các bạn nghe tiếng tách là coi như đã xong rồi đó. Phần giáp ngực, các bạn rút từ từ ra và lấy bộ giáp ngực của bộ Haplo gắn vào. Giờ ta đeo kiếm cho em nó. Giáp vai này cũng gắn tương tự như Haplo. Metebuild X1 Haplo phiên bản đầy đủ. Thiết kế giáp bất đối xứng tạo nên sự khác biệt rõ rệt so với các dòng Respawn. Gắn bộ giáp còn lại thì ta đã full low. Tiếp theo, áo tràng cổ, ta chỉ cần đưa xuống và ấn nhẹ nhàng. Bát này gắn vào bên hông giáp. Và đây, điểm nhấn, bộ giáp full low được trang bị giáp phủ gần như toàn bộ thân, biến Respawn X1 thành một dạng chiến binh hải tặc toàn giáp. Thiết kế này không chỉ để trang trí mà còn đóng vai trò phòng thủ, giúp che chắn tối đa cho phần đầu, ngực và vai. Một chi tiết không thể thiếu trên các mẫu Metebuild đó là phần bay và giá đỡ. Thiết kế bay theo chuẩn chung của dòng Metebuild. Mặt đế hình vuông, trên bề mặt có in tên nhân vật và logo. Bay có tấm màu đen mờ, nhìn chắc chắn, sang trọng. Điểm trừ của cái bay này đó là Bandai họ lấy mẫu cũ MB Respawn X1 Full Low dùng cho con Haplo. Về phần giá đỡ được làm chắc chắn với các khớp nối linh hoạt, cho phép điều chỉnh độ cao và góc nghiêng dễ dàng. Điều này giúp cho người chơi tạo ra nhiều dáng bao khác nhau, từ đứng cơ bản cho đến những tư thế hành động phức tạp trên không. Bộ bay và giá đỡ còn đóng vai trò bảo vệ khớp. Thay vì ta bắt Gundam đứng lâu trên chân, bạn có thể đặt lên giá đỡ để giảm áp lực và tránh ngã đổ.
Vậy là chúng ta đã đi qua toàn bộ Metambuild Respawn X1 Upload. Ở phần cuối này, mình sẽ nói những điểm được và chưa được của mẫu này. Điểm được: thiết kế Upload bất đối xứng. Đây chính là linh hồn của phiên bản này. Một bên được phủ giáp, một bên kia để lộ khung và chi tiết cơ khí, nhìn rất là độc đáo các bạn. Về chất lượng hoàn thiện, khung kim loại chắc chắn, các chi tiết nhỏ được xử lý rất tinh xảo. Cầm trên tay có cảm giác đầm và chất, đúng chuẩn Metambuild. 3. Thanh kiếm Beam Jamber. Đây là một trong những điểm nhấn mạnh nhất của bản Upload. Thanh kiếm vừa dài vừa to, tạo dáng thì siêu ngầu. Chỉ cần đặt cạnh với các con Gundam khác cũng đủ khiến nó trở thành tâm điểm. Vỏ hộp năm nay có nhiều cải tiến, chất lượng giấy tốt hơn, nhân vật chính được in trên nền 3D. Giờ là điểm chưa được. Do Upload là một bên, dẫn tới một số tư thế bow bị lệch nghiêng về một phía. Chỉ cân bằng khi gắn thanh kiếm to. Về bộ full low, mang lại cảm giác hầm hố, nhưng khi bow cực kỳ cồng kềnh, rất khó thao tác khi thay thế các bàn tay. Chỉ phù hợp nhất là trưng bày tĩnh. Đây là điểm mà nhiều người chơi cảm thấy khó chịu vì không thể phát huy được sự cơ động vốn có của Respawn. 3. Phần vũ khí. Nếu mà so sánh với Respawn X1 Full Low, Respawn X0 Full Low thì bản Upload này ít vũ khí hơn so với hai bản trước. Vậy là xong phần review. Nếu các bạn thấy video này hay thì nhớ tặng mình một like, còn ai chưa đăng ký thì bấm luôn cái nút đăng ký kênh nhé. Bao Gundam thì hơi khó, nhưng bấm like và đăng ký thì dễ lắm các bạn. Hẹn các bạn lần sau. Lần sau mình sẽ review về em Metambuild AJ Red Project 2. Bye các bạn.